Welcome back! It's me, Teacher Steven. And I'm Miss Tâm. So, what story we read today? Well, today our story is called The Snail Race. Xin chào tất cả các ba mẹ, xin chào tất cả các con. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng thầy Steven và cô Thanh Tâm đọc một câu chuyện rất là thú vị của Monkey Stories nhé. Câu chuyện có tên là The Snail Race. Trước hết, cô sẽ hướng dẫn các con tìm chuyện trên app nhé. Cách thứ nhất, các con hãy vào Monkey Stories. Sau đó vào mục Stories, tức là mục truyện phải không nào? Sau đấy các con bấm vào Want to see more, tức là muốn tìm kiếm thêm truyện. Và sau đấy các con gõ tên truyện vào thanh tìm kiếm nhé. Cách thứ hai, cô có để mã QR code ở đây. Các con có thể dùng camera điện thoại hoặc dùng ứng dụng quét mã QR code. Và quét mã là các con có thể vào ngay được truyện rồi. Okay, students. Now, it's time to learn some new words. Snail. Snail. Helmet. Helmet. Number. Number. Jump. Jump. Good job. It's story time. Today's story is called The Snail Race, written by Peter Gikandi and illustrated by Peter Gikandi. The snails are ready to race. They have helmets and they have numbers. Are you ready? 3, 2, 1, go! Snail number 1 jumps ahead. Snail number 2 loses his helmet. The snails race all day. The snails race all night. The snails race for 2 long days. Snail number 1 wins. She is the fastest snail. How far did we race? Not far. Vậy là các con đã vừa học từ mới với thầy này và nghe thầy kể chuyện rồi đúng không nào? Bây giờ thì chúng ta sẽ làm bài tập về nhà các con nhé. So what is our homework, teacher? So our homework today is I would like you to retell the story and make a video. And I would like you to post it into the Zalo group. Yes. Như thường lệ thì bài tập về nhà của chúng ta sẽ là gì các con nhỉ? Chúng ta sẽ phải quay một video mình kể lại câu chuyện này đúng không nào? Và các con đừng quên là hãy đăng lên nhóm Zalo để thầy cô có thể xem được các con nhé. Các con ơi, chúng ta đừng quên hãy vào app Monkey Stories để đọc truyện mỗi ngày nhé. Khi mà chúng ta đọc truyện trên app thì chúng ta có thể học được từ vựng bằng cách là bấm vào bất kỳ sự vật nào trên trang truyện cũng đều xuất hiện audio đọc từ đúng không nào? Ngoài ra thì khi các con đọc xong truyện thì chúng ta có thể chơi được rất nhiều các game thú vị ở đằng sau truyện nữa để chúng ta rèn luyện kỹ năng đọc hiểu. Rồi bây giờ thì cô nghĩ là đến lúc chúng ta chào tạm biệt nhau ở đây và hẹn gặp lại các con trong các video clip tiếp theo nhé. Okay, let's say goodbye to our students. Sure, okay. Goodbye students, goodbye parents. See you soon. Bye.